Những giọt nước mắt của Phùng Thiệu Phong trên chương trình truyền hình khi nói đến Triệu Lệ Dĩnh đã gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi, một người yếu đuối và rơi nước mắt, trong khi sự nghiệp của người kia thăng hoa. Việc chiếc nhẫn cưới của họ chưa bao giờ được trưng bày trở thành nguồn gây bất an cho người hâm mộ. Những giọt nước mắt của Phùng Thiệu Phong trên chương trình đã hé lộ nỗi đau giấu kín của cuộc ly hôn cách đây 5 năm, tạo nên sự tương phản rõ rệt với đỉnh cao sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Từ những đồn đoán về một cuộc hôn nhân ép buộc đến một cuộc chia ly đầy phẩm giá, việc thiếu vắng chiếc nhẫn cưới đã làm dấy lên cuộc tranh luận về tình yêu bình đẳng. Giờ đây, cô ấy là nữ hoàng rating với thành công phòng vé 2,6 tỷ nhân dân tệ, trong khi anh ấy tái sinh với Pegasus 3. Cả hai, theo những cách khác nhau, đã chứng minh rằng ly hôn không phải là dấu chấm hết mà sự trưởng thành đầy phẩm giá mới là câu trả lời. Khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong rơi nước mắt trên truyền hình, các chủ đề thịnh hành trên mạng xã hội bùng nổ gần như ngay lập tức. Trên chương trình, khuôn mặt anh ướt đẫm nước mắt, giọng nói hơi nghẹt ngào khi kể lại chi tiết về cuộc hôn nhân của họ. Trường quay im lặng đến mức gần như có thể nghe thấy tiếng thở. Phần bình luận và livestream tràn ngập những tin nhắn nhắc lại vụ ly hôn gần như không có gì ồn ào của họ cách đây 5 năm. Nhiều người đang so sánh sự nghiệp đang lên như cồn của Triệu Lệ Dĩnh với tình hình của Phùng Thiệu Phong, một người nổi tiếng cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời, trong khi người kia dường như đang lặng lẽ tìm chỗ đứng của mình. Sự khác biệt rõ ràng nhất là chiếc nhẫn cưới chưa từng được nhìn thấy trước công chúng, trở thành một câu hỏi dai dẳng trong tâm trí người hâm mộ, như một dấu hỏi chưa được giải đáp, làm dấy lên cuộc tranh luận về tình yêu có bình đẳng hay không. Câu chuyện bắt đầu từ ngày 23 tháng 4 năm 2021. Tối hôm đó, cả hai công ty quản lý của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều đưa ra tuyên bố rằng do khối lượng công việc giảm sút, mối quan hệ của họ đã nguội lạnh và họ quyết định chia tay trong hòa bình, đồng ý cùng nhau nuôi dạy con cái. Các tuyên bố rất ngắn gọn, không có lời buộc tội nào chống lại người kia, không có chi tiết, cũng không thảo luận về tài sản hay quyền nuôi con. Weiwei đã bị sập do lượng truy cập khổng lồ. Dư luận bên ngoài khá bất ngờ khi thấy cách họ xử lý tình huống khá êm đẹp. Những vụ ly hôn như của họ, không ồn ào trước công chúng, rất hiếm gặp trong giới giải trí. Theo thông báo chính thức, cuộc hôn nhân kéo dài chưa đầy 3 năm. Từ khi chính thức đăng ký kết hôn vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, đến khi sinh con, và sau đó là chia tay, mọi chuyện diễn ra nhanh chóng và đột ngột. Thông tin công khai cho thấy Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai hơn 3 tháng khi cô thông báo có thai. Cuộc hôn nhân bắt đầu sau khi cô và Phùng Thiệu Phong hợp tác trong phim Tôn Mộ 03 và mối quan hệ của họ nảy nở một cách tự nhiên, nhưng cũng đi kèm với những đồn đoán rằng họ kết hôn vì có con. Không có lễ cưới nào được tổ chức và chiếc nhẫn cưới cũng chưa bao giờ được trưng bày trước công chúng. Phùng Thiệu Phong từng nói đùa rằng Triệu Lệ Dĩnh không đeo nhẫn cho anh, điều này sau đó được hiểu là biểu tượng cho sự đóng góp không tương xứng. Triệu Lệ Dĩnh giữ kín chuyện riêng tư và nhanh chóng trở lại làm việc sau khi kết hôn, quay lại phim trường 8 tháng sau khi sinh con. Nhịp sống này được xem là ưu tiên sự nghiệp của cô trong bối cảnh gia đình truyền thống của Phùng Thiệu Phong. Một số nguồn tin đề cập đến các vấn đề về mẹ chồng, con dâu, sự khác biệt về giá trị và lối sống không nhất quán. Tất cả đều có thể góp phần vào sự đổ vỡ hôn nhân, nhưng cả hai người đều không trực tiếp thừa nhận những yếu tố này. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thăng tiến vượt bậc. Với hàng loạt tác phẩm bao gồm Sao hạnh phúc cho vạn gia đình sao, Sao gió thổi nửa mùa hè sao và Sao đại sự ở thị trấn nhỏ sao, cô dần dần chuyển mình từ một thần tượng thành một nữ hoàng rating, và các hợp đồng quảng cáo của cô tăng lên hơn 30, nhiều hơn đáng kể so với trước khi ly hôn. Cô cũng ký hợp đồng quảng cáo với Givenchy cho mỹ phẩm và nước hoa. Đầu năm 2026, Sao đại sự ở thị trấn nhỏ sao ra mắt thu hút hơn 2% người xem chỉ trong 10 phút đầu tiên và nhanh chóng đạt hơn 100 triệu lượt xem. Chính cô ấy từng nói, câu chuyện của tôi nằm trong tác phẩm, không phải trong những lời đồn thổi, và đã quay phim gần như quanh năm, gánh chịu những tổn thương và áp lực, tự biến mình thành một trong những người phụ nữ mạnh mẽ và độc lập nhất trong ngành giải trí. Tình cảnh của Phùng Thiệu Phong hoàn toàn khác, ngay sau khi ly hôn, anh rơi vào khủng hoảng, các tác phẩm nhận được những đánh giá trung bình và những lần xuất hiện trước công chúng chủ yếu liên quan đến scandal và con cái. Năm 2025, anh vướng tin đồn kết hôn chóng vánh với Trinh Tiên, nhưng bị công ty phủ nhận, khiến hình ảnh của anh trở nên mờ nhạt. Đến Tết Nguyên đán năm 2026, vai diễn chính của anh trong Pegasus 3 đã thu về hơn 1 tỷ nhân dân tệ chỉ trong 2 ngày, khiến anh trở thành diễn viên duy nhất trong loạt phim xuất hiện liên tục trong cả 3 phần. Mặc dù vai diễn không phải là vai chính, nhưng nó rất đáng nhớ. Để chuẩn bị cho vai diễn này, anh đã tham gia đoàn phim hơn 1 tháng trước đó, trải nghiệm cuộc sống cùng đội đua và hiếm khi xuất hiện trên truyền thông. Tổng doanh thu phòng vé phim của anh ấy đã vượt quá 2,6 tỷ nhân dân tệ, dần xóa bỏ cái mác dựa hơi vợ cũ. Trong các tài liệu quảng bá, anh ấy chủ yếu nhấn mạnh vào xe hơi và các vai diễn tự tách mình khỏi những tổn thương tình cảm trong quá khứ. Những giọt nước mắt của anh ấy trên một chương trình truyền hình cũng gây ra nhiều tranh luận.
Anh ấy đề cập đến một số bất lực trong hôn nhân của mình và đột nhiên bật khóc, khiến một số cư dân mạng cảm thấy rằng cuối cùng anh ấy đã bày tỏ những bức xúc của mình và rằng anh ấy rất chân thành. Những người khác lại cảm thấy thời điểm này khá tế nhị. Cuộc hôn nhân của anh ấy chưa kết thúc, sự nghiệp của cô ấy đang ở đỉnh cao, vậy mà anh ấy lại xuất hiện dễ tổn thương trên truyền hình, dường như một lần nữa so sánh họ ở hai thái cực đối lập. Điều thu hút sự chú ý không phải là khoảnh khắc anh ấy rơi nước mắt, mà là thông điệp ngầm. Tại sao người chồng quốc dân một thời này lại tỏ ra bất lực như vậy trong lúc bộc lộ cảm xúc? Điều gì đã khiến anh ấy cảm thấy bất lực? Phải chăng những chiếc nhẫn cưới và của hồi môn đã trở thành những dấu hiệu cứng nhắc của tình yêu không trọn vẹn và sự bất bình đẳng? Các mối quan hệ tình cảm trong ngành giải trí phức tạp hơn nhiều so với người bình thường. Những cuộc hôn nhân của người nổi tiếng thường bị chi phối bởi sự nổi tiếng, lợi ích thương mại và sự soi mói của công chúng, khiến chúng trở nên phức tạp hơn nhiều. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ gia đình khá giả, có cuộc sống ổn định và khao khát sự ấm áp của gia đình. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ nông thôn và đã tự mình vươn lên từ đáy xã hội bằng sự chăm chỉ, thể hiện tinh thần kiên trì và bền bỉ. Một người bộc lộ cảm xúc nhiều hơn, người kia lý trí và kiềm chế hơn. Họ từng vô cùng nổi tiếng, nhưng điều đó định mệnh không kéo dài. Công chúng không thấy họ khoe nhẫn cưới. Điều này có thể phản ánh tính cách kín đáo của họ, nhưng cũng được hiểu là dấu hiệu của sự thiếu tình cảm lẫn nhau. Người hâm mộ tự hỏi, tôi đã cố gắng hết sức, nhưng liệu anh ấy có nhận ra điều đó không? Những vấn đề này tiếp tục diễn ra sau khi ly hôn. Sự trở lại của Phùng Thiệu Phong chứng minh rằng ly hôn không phải là kết thúc mà là một khởi đầu mới. Anh ấy dành nhiều thời gian hơn cho con trai, đón và đưa con đi học hàng tuần, cùng con đi khám bác sĩ và đi chợ, sống như một người cha bình thường. Diễn xuất của anh trong Pegasus 3 đã chứng minh anh vẫn còn kỹ năng diễn xuất, cho mọi người thấy rằng anh có thể giành được sự tôn trọng thông qua công việc của mình. Tổng doanh thu phòng vé của anh vượt quá 2,6 tỷ nhân dân tệ, chứng tỏ anh vẫn còn giá trị thị trường và không cần dựa vào sự nổi tiếng của vợ cũ. Hơn nữa, trong các sự kiện quảng bá, anh liên tục nói về các vai diễn và sự nghiệp của mình thay vì những biến động tình cảm trong quá khứ. Hình ảnh anh rơi nước mắt trên chương trình tiếp tục gây sốt trên mạng xã hội, nhưng câu chuyện không kết thúc ở đó. Sự kết thúc của cuộc hôn nhân phản ánh những quan điểm và mục tiêu khác nhau của hai người về cuộc sống. Nước mắt của Phùng Thiệu Phong là lời tạm biệt với quá khứ, sự tiến bước lặng lẽ của Triệu Lệ Dĩnh là một lựa chọn khác. Chiếc nhẫn cưới chỉ là một vật kỷ niệm, điều thực sự khó hiểu là làm thế nào hai người có thể trở nên tốt hơn sau khi yêu nhau một cách duyên dáng. Cuộc sống vẫn tiếp diễn, quá khứ không phải là vô ích, và chúng ta hy vọng tương lai sẽ suôn sẻ. Có lẽ, những lời nói cách đây 5 năm, chỉ cần em hạnh phúc, anh sẽ yên tâm, là lời tóm tắt sâu sắc nhất của câu chuyện này.